Gần như tất cả mọi người đều có những tiếng nói trong đầu của mình, một dòng chảy suy nghĩ rì rầm chạy bên trong tâm trí gần như mọi lúc. Tuy không thường nghĩ về nó và có thể sẽ không bao giờ thảo luận với nhau. Có những tiếng nói đầy khích lệ kêu gọi bạn hãy cố gắng chạy nốt quãng đường cuối cùng, gần đến rồi, chạy tiếp đi, cố gắng lên. Hay trấn an bạn, bình tĩnh, bởi cuối cùng mọi thứ cũng sẽ ổn thôi. Nhưng đôi lúc những tiếng nói trong đầu ấy đơn giản là chẳng tốt đẹp hơn chút nào. Nó nhận sự thất bại, đầy mong muốn trừng phạt, hoảng loạn hay nhục nhã. Nó không đại diện cho sự thấu hiểu sâu sắc nhất của chúng ta hay những khả năng chín chắn nhất. Nó không phải là tiếng nói của bản chất tốt đẹp. Ta nhận thấy bản thân tự nói rằng mày làm tao cảm thấy ghê tởm, hay mày đẫm đến đâu thì hỏng đến đấy, hay mày là thứ vô dụng. Những câu nói vang vọng trong đầu ấy đến từ đâu? Một câu nói bên trong luôn từng là một câu nói đến từ bên ngoài. Chúng ta hấp thụ cả tông và tiếng nói của người khác, từ một ông bố, bà mẹ, hay gây gổ hoặc giận dữ, hay từ những lời hăm dọa của một đứa anh luôn muốn hạ thấp giá trị của người em, những lời nói của một kẻ thường bắt nạt ở trường, hay một người thầy mà bạn dường như không thể làm hài lòng. Chúng ta hấp thụ những giọng nói ấy bởi vì trong một khoảnh khắc nào ấy ở quá khứ chúng có vẻ thuyết phục với chúng ta. Những nhân vật uy quyền này lặp đi lặp lại thông điệp của họ cho đến khi họ cư ngụ luôn ở cách suy nghĩ của chúng ta. Và rồi cũng từ một phần của việc để đạt được hạnh phúc ở tuổi trưởng thành đã liên quan đến việc ta thay đổi những tiếng nói bên trong của mình. Có nghĩa là ta phải gặp gỡ với nhiều giọng nói khác nhau, vừa có sức thuyết phục, vừa tự tin, vừa hữu ích và mang tính chất xây dựng trong một thời gian dài, và ta chăm chú hấp thụ chúng. Đó có thể là giọng nói của một người bạn, một người thầy, một nhà trị liệu, một tác giả hay những thần tượng của ta. Chúng ta nghe chúng đủ thường xuyên xung quanh những vấn đề đủ phức tạp và ấn tượng. Dần dần chúng trở thành bình thường và cảm thấy như một phần hồi đáp tự nhiên. Cuối cùng chúng như những thứ ta tự nói với bản thân mình, rồi trở thành suy nghĩ của chính chúng ta. Một giọng nói nội tâm tốt sẽ là một giọng nói có thể nói chuyện được với chúng ta một cách nhẹ nhàng, ân cần và không vội vã. Bạn sẽ cảm thấy như một cánh tay đầy tình cảm khoác lên vai của mình bởi một ai đó đã sống đủ lâu, tuy đã nhìn thấy rất nhiều điều buồn bã, nhưng không cay đắng và hoảng sợ bởi những điều đó. Ngược lại, trong một số hoàn cảnh khó khăn hay đáng xấu hổ như nơi ta làm việc chẳng hạn, ta lại có những giọng nói như chế nhạo hoặc coi thường trong đầu của mình, liên quan đến những thất bại của chúng ta, như ta không thể thuyết trình được trước đám đông, hay mất quá nhiều thời gian để học bằng lái xe hay một môn học nào đó, không thể là một người kinh doanh hay bán hàng thành công, xuất sắc. Những điều ấy trở thành những trở ngại trong tình yêu và sự trân trọng. Vậy, ta nên chú ý và trân quý những giọng nói được tách biệt giữa thành tích của mình và tình cảm yêu thương. Ta nên nhắc nhở rằng chúng ta đang được yêu thương kể cả khi chúng ta thất bại. Và rằng chiến thắng hay thất bại một điều gì đó chỉ là một phần
và không nhất thiết là quan trọng nhất trong con người của chúng ta. Đó sẽ thường là giọng nói ân cần của một người mẹ, giọng nói chấp nhận của một người tình, một người yêu thương bạn vì bạn có thể là chính mình dù với bất kỳ thành tích gì. Giọng thấu hiểu của một nhà thơ mà ta yêu thích, hay có thể là của một đứa bé 9 tuổi nói với bố mẹ về những căng thẳng của em. Nhiều người trong chúng ta lớn lên xung quanh bởi những người hay lo lắng, với những người rất dễ mất bình tĩnh khi họ chỉ mất một vé gửi xe, hay những người dễ bị hạ gục bởi những rào cản nhỏ nhặt hay những chi phí hàng ngày. Những người này không có lòng tự tin vào bản thân, và do đó dù không cố tình muốn làm hại hay tổn thương đến chúng ta, họ cũng không thể đem đến niềm tự tin vào bản thân cho chúng ta. Như mỗi lần phải đối mặt với một kỳ thi thì họ lo sợ hơn chúng ta, hoặc cứ luôn hỏi rằng ta có mặc đủ ấm khi đi ra ngoài hay không, rồi lại lo lắng về bạn bè và những thầy giáo ở trường học. Thậm chí họ còn chắc chắn rằng kỳ nghỉ đến sẽ biến thành một thảm họa. Nếu không may hay vô tình những tiếng nói này trở thành tiếng nói trong đầu của chúng ta và che phủ khả năng của ta về nhận biết được tính chính xác điều ta có thể làm, chúng ta đã hấp thụ những tiếng nói của sự sợ hãi phi lý và yếu đuối. Trong những tình huống như vậy, ta cần có những giọng nói khác thay thế để có thể dừng lại nỗi sợ hãi và ám ảnh đang ngự trị trong đầu. Và quan trọng hơn là nhắc ta về sức mạnh tiềm tàng bên trong, thứ mà đã bị che giấu bởi luồng sợ hãi. Trong đầu chúng ta là một khoảng không rộng lớn và có nhiều hang hốc. Chúng chứa đựng những giọng nói của tất cả những người mà ta nghe và quen biết. Chúng ta cần học cách lọc những tiếng nói có ích và không có ích, và chỉ tập trung vào những tiếng nói mà ta thật sự cần thiết để dẫn ta qua những bụi rậm của cuộc đời.